Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn một cái thủ thuật rất là hay. Đó là mở khóa xe dùng remote thông minh. Đó, bằng cái thẻ này, bằng tấm nhựa thế này thôi. Như các bạn biết đó, thì hiện nay người ta đang sản xuất cái dòng xe mà dùng remote thông minh này rất là nhiều. Do đó cái trường hợp xảy ra đó là remote các bạn bị mất, bị quên hoặc là bị hết pin, thì chúng ta sẽ, cái xe này sẽ bị vô hiệu hóa, các bạn sẽ không mở được. Đấy, thì sau khi xem clip này các bạn sẽ biết được cách để mở cái xe này bằng cái thẻ này thôi nha. Bây giờ mình sẽ mở xe lên. Bình thường nếu dùng remote là các bạn sẽ bật lên, ok đúng không, đèn sáng và còi kêu, ok. Rồi bây giờ mình sẽ tắt chìa khóa đi. Khi tắt thì chìa khóa sẽ đỏ, nó sẽ đỏ nha. Rồi ok, mình sẽ cắt nó đi. Rồi bây giờ mình không có dùng chìa khóa nha, thì các bạn xem xe không hoạt động, không nhấn được luôn rồi nha, không dùng chìa khóa. Rồi trên cái mã thẻ này các bạn sẽ thấy hai dòng mã số, thì mỗi thẻ có một mã số khác nhau. Của mình là 072 095 995 đấy, và 912 đấy. Nếu trong dãy mã số này của các bạn, nếu số đầu tiên là số 1 thì các bạn sẽ nhấn nút này một cái. Nếu là số 0 thì các bạn sẽ không nhấn và đợi cho nó nháy đèn qua tiếp. Còn nếu số 9 thì nhấn 9 cái. Thì cứ số bao nhiêu thì các bạn sẽ nhấn bấy nhiêu số lần nha. Rồi ở số mình là số 0, các bạn xem mình mở nha. Nhấn chữ này, đèn nó sẽ chớp lên. Rồi mình sẽ nhấn lại một cái, nhấn tiếp đúng không? Bây giờ số 0 thì không có nhấn, để đó nó sẽ nhớ qua một lần. Rồi các bạn sẽ nhấn số 7, 1 2 3 4 5 6 7. Nó tiếp một cái. Rồi mình nhấn số 2, 1 2. Chờ nó chớp. Rồi số 0 thì không có nhấn nữa, chờ nó chớp. Rồi nhấn số 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Chờ nó chớp. Rồi tiếp số 5, 1 2 3 4 5. Chờ nó chớp. 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Chờ nó chớp. Rồi tiếp số 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Chờ nó chớp. Rồi tiếp số 5, 1 2 3 4 5. Ok, nó sẽ mở này. Rồi, lúc nó mở được thì các bạn sẽ bật lên xe. Đấy. Khi mà các bạn mở xe lên được như vậy á, thì các bạn chạy á, thì các bạn tắt cái này cũng không được nha. Các bạn tắt này thì đèn nó vẫn sáng, để các bạn sẽ không phải lặp lại quy trình lúc này. Nhưng mà như vậy sẽ nguy hiểm, các bạn phải tắt bình thường. Đấy, để vẫn mở lên bình thường nha. Bây giờ các bạn muốn tắt á, thì các bạn sẽ gạt cái chìa khóa này về. Sau đó các bạn nhấn chữ luôn thì sẽ tự động khóa. Đấy, như vậy đó là khóa cái xe đó các bạn. Và bây giờ các bạn sẽ không bao giờ mở được. Đấy, thì các bạn sẽ lặp lại cái quy trình lúc này. Ở cái xe mình là nhấn nút đề. Có một số dòng xe thì nhấn cái này, thì tùy dòng xe các bạn sẽ nhấn cái này bao nhiêu cái đó, hoặc là trên này bao nhiêu cái, tùy cái ban đầu các bạn mở nhé. Sau khi mà xem clip này thì các bạn lưu ý là các bạn sẽ chụp cái mã số này và lưu vào điện thoại hoặc Google, để phòng khi có sự cố thì mình sẽ sử dụng nhé. Mong rằng cái clip này sẽ hữu ích cho các bạn. Các bạn thấy clip hay tặng mình một like nhé, và nhớ chia sẻ cho bạn bè của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé.